Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi Bích Giao đánh nhau với Tiểu Chu, Trang Tiểu Phàm và Điền Linh Nhi đã đuổi tới, bọn họ vô tình hội ngộ trong hoàn cảnh éo le. Lúc này, Bích Giao sắc mặt âm trầm, hừ một tiếng lạnh lẽo, nhìn Điền Linh Nhi rồi lại nhìn Trương Tiểu Phàm, đột nhiên nói: "Trương Tiểu Phàm, người này có phải là vị sư tỷ Điền Linh Nhi mà ngươi luôn miệng nhắc đến hay không?" Bấy giờ, Điền Linh Nhi tự nhiên mới thốt lên thất thanh: "À, ta đã nhận ra rồi, ngươi chính là ma giáo yêu nữ buổi tối hôm ấy bí mật chạy đến dòm trộm, sau đó bị bọn ta truy đuổi bắt gặp ở phía trên tiểu đảo. Nói vậy thì người ngươi muốn tìm chính là Tiểu Phàm." Trương Tiểu Phàm tâm loạn như ma, kỳ thật điều này chính là điều hắn sợ xuất hiện nhất, giờ đã xảy ra, hắn thật sự không biết phải ứng phó như thế nào. Mà ngay sau đó, Điền Linh Nhi và Bích Giao đã lao vào nhau, hai bên giằng co quyết liệt, không ai chịu nhường ai. Mãi lúc sau, khi Quỷ Vương Tông đến, nể mặt Trương Tiểu Phàm đã giúp ông hàn gắn mối quan hệ cha con 10 qua, ông đã để bọn họ rời đi. Trước khi đi không quên đề nghị Tiểu Phàm gia nhập Thánh giáo, nhưng là Trương Tiểu Phàm hắn là người cố chấp, đâu dễ gì đồng ý luôn được. Sự việc Tiêu Giật Tài đột nhiên xuất hiện tại Thanh Vân Môn thật đã gây nên một sự xáo trộn, Thương Tưởng đạo nhân cùng với Điềm Bất Dịch vừa ngạc nhiên lại vừa hoan hỉ. Hơn nữa, theo lời Tiêu Giật Tài thuật lại, bọn họ biết được ma giáo kia dường như đang tìm kiếm con kỳ thú Quỷ Ngưu đã thấy xuất hiện trên đảo Lưu Ba Sơn. Vô tình lại gặp ma giáo tứ đại tông chủ Quỷ Vương, không ngờ cũng đi đến đó. Sau khi thuật lại quá trình đột nhập ma giáo với cái tên Tiểu Chu, đợi cho Thương Tùng rời đi, Tiêu Giật Tài mới gặp Điềm Bất Dịch nói chuyện với Trương Tiểu Phàm. Nghe xong, Điềm Bất Dịch hừ một tiếng, trên mặt như phủ một lớp sương mờ, lạnh lùng nói: "Tên súc sinh đó, để ta về sẽ giao huấn nó." Tiêu Giật Tài đã rời đi từ lâu, nhưng Điềm Bất Dịch tay chắp sau lưng, vẫn đứng lặng hồi lâu nơi rừng cây tĩnh mịch. Đêm về khuya, bầu trời lấp lánh muôn vàn tinh tú, trăng đã lên cao, ánh trăng xuyên qua những tán cây rậm rạp tùm, chiếu xuống thân hình Điềm Bất Dịch. Từ trong bóng tối nhìn ra, thấy nơi chân mày lão như hơi nhíu lại, rõ ràng đang suy nghĩ chuyện gì lung lắm. Đúng lúc đó, phía sau chợt vang lên những tiếng chân bước, Điềm Bất Dịch quay nhìn về phía sau, đột nhiên thân hình khẽ run lên, kinh ngạc: "Là nàng à?" Tô Như tiến lại gần, nhìn Điềm Bất Dịch, miệng thoáng hiện nét cười, nói: "Vừa rồi huynh mới về tới nơi đã kêu Tiểu Phàm ra đây, nhưng nó không có ở nhà, muội đã cho phép nó đi gặp Đại Lực tôn giả ở Kim Cương Môn một lát, giờ chắc cũng sắp về tới đây rồi." Điềm Bất Dịch khẽ khẽ gật đầu, nhìn Tô Như muốn nói điều gì, nhưng rồi lại thôi. Tô Như dịu dàng nói: "Huynh từ lúc đi gặp Tiêu Giật Tài về mà cứ đăm đăm chiêu chiêu, phải chăng đã có chuyện gì xảy ra?" Điềm Bất Dịch thở dài một cái, da mặt như giãn ra, nở một nụ cười nói: "Ta sớm đã biết là không thể qua được mắt muội." Nói rồi, lão đem việc gặp Tiêu Giật Tài và chuyện của Trương Tiểu Phàm ra sao, lần lượt kể hết với Tô Như. Tô Như chỉ im lặng lắng nghe, trông gấp một hồi mới lắc đầu nói: "Trước tiên, tạm chưa nói đến chuyện Tiểu Phàm có quan hệ với con gái của Quỷ Vương ma giáo là thật hay giả. Theo những gì muội cảm nhận được về con người của Tiểu Phàm, nếu có ai đó nói nó đã gia nhập ma giáo hay thậm chí là gian tế của ma giáo cải vào Thanh Vân Môn của chúng ta thì muội tuyệt nhiên không thể tin là thật." Lại nói Trương Tiểu Phàm sau khi từ biệt sư phụ của Thạch Đầu là Đại Lực tôn giả để quay trở về, bên tai vẫn còn phảng phất tính cười hỉ hảo của Thạch Đầu. Đúng lúc này, dưới tán rừng rậm rạp, bóng tối tựa hồ như đang lẩn trốn khắp mọi ngóc ngách của rừng sâu, bỗng nhất tề phóng vọt ra, bao vây khắp thân ảnh Trương Tiểu Phàm. Hắn không hề hay biết, phía trước hướng đi ấy, nơi bóng tối thâm u, không một tiếng động, bỗng bừng lên hai quần sáng đỏ hồng như hai ánh lửa hờn căm, như hai con mắt rực lên phẫn nộ. Trương Tiểu Phàm bỗng cảm thấy từ cổ trở nên lạnh lẽo vô cùng, vội ngẩng nhìn khắp trên đầu, chỉ thấy tán cây lòa xòa rung động như bảy yêu ma đang nhảy múa. Đột nhiên từ phía sau lưng hắn vang lên một âm thanh như tiếng ma kêu quỷ khóc. Trương Tiểu Phàm cả kinh thất sắc, quay ngoắt mình lại, chỉ thấy sắc mặt hắn lập tức trở nên trắng toát. Trong bóng đêm âm u, dần dần hiển hiện một chiếc khô lâu, hai mắt lấp lóe ánh sáng đỏ rực, dập dờn bay lượn trong không trung. Sau một khoảnh khắc, từ phía sau cái khô lâu chậm chậm xuất hiện hai bóng người. Trong ánh sáng đỏ hồng của cái khô lâu, hắn thấy một trong hai người là một lão già gầy nhom, mặt mũi dữ tợn, sắc rượu khô kiệt, tựa như chỉ có một lớp da bọc lên xương sọ mà thôi, trông chẳng khác cái khô lâu đỏ hồng là mấy. Cặp mắt độc ác nhìn chòng chọc vào Trương Tiểu Phàm, lộ rõ về hàn học, phẫn hận. Còn kẻ thứ hai, gã này không phải ai xa lạ mà chính là một trong hai kẻ Tiểu Phàm đã gặp bên dưới vạn bức cổ quật ở Không Tăng Sơ dạo trước. Mới không rồi cũng lại đã thấy xuất hiện tại Lưu Ba Sơn này, Giá Cẩu đạo nhân. Đến đây thì cũng hết tập 19 Chu Tiên 3D. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.